chiếc lá nằm giữa bao la rừng xanh, được thiên nhiên chở che bằng bao la tán cành. Bạn là một chiếc lá nằm phía bên kia đồi xa, chẳng vẹn nguyên là bao vì bão giông đây mà. Dù cây không chung tan thì ta vẫn có chung một cội nguồn, một gốc rễ mà